But I will give you a story of how he used the first sense, the sense of purpose. Nhưng mà tôi sẽ kể cái câu chuyện của cái việc là cái người sếp đó đã dùng cái khía cạnh đầu tiên là ý nghĩa về cái cảm giác về ý nghĩa, giúp cho nhân viên cảm thấy họ có ý nghĩa như thế nào. So we had a pantry lady by the name Nancy. Pantry, who serves coffee and tea. Tức là có một cái chị mà bán cà phê ấy ạ. And she used to serve tea and coffee only to the president guest or my guest, the management floor. Yes. Chị chỉ phục vụ cà phê cho những cái người sếp cấp cao của tôi và của sếp của tôi ở cái phần sảnh đó. We had a meeting with Accenture, which is a consulting company. Và chúng tôi có một cái cuộc hẹn với một cái công ty tư vấn khác. And there was some discussion on partnership. Và lúc đấy thì chúng tôi đang thảo luận về cái việc làm hợp tác với nhau. My president told Nancy that an important meeting is happening today. Và cái người chủ tịch của tôi thì nói với cái chị Nancy rằng là hôm nay có một cái cuộc họp rất là quan trọng. And then we entered in the meeting at 11 o'clock. Và 11 giờ là sẽ bắt đầu cái cuộc họp đấy. And we found the room was even more cleaner. Và lúc đấy thì chúng tôi vào phòng và còn thấy cái phòng ấy nó còn sạch hơn cả mọi hôm nữa. We found that there were 2 extra chairs in the room. Và cái phòng đấy có dư 2 ghế so với bình thường xếp thêm 2 ghế nữa. And we were surprised why these 2 extra chairs are there. Và chúng tôi cảm thấy rất là ngạc nhiên là tại sao là có thêm 2 cái ghế ở cái phòng đó. So President asked Nancy, as Nancy was putting some water on the table. Và lúc đấy thì cái người chủ tịch mới hỏi cô Nancy lúc mà cô ấy đang phục vụ cà phê trên bàn. She said, because you told me it's an important meeting, I went to the assistant to ask how many people are coming. Thì rõ ràng là ông bảo với tôi là hôm nay có cái cuộc họp quan trọng thì tôi đi hỏi để xem là có bao nhiêu người đến trong cuộc họp ngày hôm nay. And I counted Mr. Alok and the president, and there were 6 people, so total 8 people were coming. Có nghĩa là tôi đếm là cả bác Alok rồi cả bác chủ tịch và thêm 6 người nữa, tức là tổng cộng sẽ là có 8 người đúng không ạ? So there were 6 chairs, so she added 2 more chairs. Nghĩa lúc đấy ở cái phòng đấy chỉ có 6 ghế và cô ấy đã chủ động để xếp thêm 2 ghế vào phòng đó. And then when they came, then she served coffee and everything was very well done. Và khi mà đến thì mọi vị khách đến tất cả đã được rất là chu toàn, rất là chu đáo. Finally we signed the deal. Hoàn thành cái nhiệm vụ ngày hôm đấy. After they left, sau khi mà những vị khách đấy rời đi, President called Nancy và cái người chủ tịch của tôi thì gọi cô Nancy lại and said, "Thank you, Nancy." và nói rằng là cảm ơn Nancy rất là nhiều. When we say thank you to people, khi chúng ta nói cảm ơn với con người, với nhân viên của chúng ta, your leadership status goes higher. thì lúc đấy là cái gọi là cái tầm lãnh đạo của mình đi lên. We have to have the habit of saying thank you few times every day. Và chúng ta phải có cái thói quen nói cảm ơn mỗi ngày, vài lần mỗi ngày, nói với những người mà đã làm cho chúng ta một cái việc gì đấy. And Nancy was surprised why the president is thanking her. Và thực ra là Nancy cảm thấy rất là khá là ngạc nhiên khi mà tại sao người chủ tịch lại cảm ơn mình chỉ là công việc của mình thôi. He told her, Nancy, you have done a fabulous job today that helped us to get this deal of $100 million. Người chủ tịch nói rằng là hôm nay chính cô đã giúp chúng tôi có được cái thương vụ 100 triệu đô rất là tuyệt vời. Nhờ cô chuẩn bị mọi thứ rất là chu đáo. Your proactive initiative of putting 2 extra chairs and the way you served coffee and tea to everybody without a mistake, depending on the choice of people, was absolutely fabulous. Cái cách mà cô xếp ghế cho những cái vị khách của chúng ta và cái cách cô phục vụ nước cà phê cho mọi người không có một chút mỗi lần nào sai sót nào xảy ra, đó chính là một cái công lao rất là lớn cho thương vụ lần này. And he said, Nancy, we are proud of you. Và thực sự là Nancy ạ, chúng tôi rất tự hào về cô. Can you imagine? While I was standing there listening to all this, Nancy was crying. Mới chỉ nói như vậy thôi mà Nancy đứng đó và cô ấy đã khóc. And Nancy was saying, "Sir, what are you talking? This is my job." Thế xong cô ấy đứng và trời ơi, không hiểu là bác đang nói gì thì đây chỉ là công việc thường ngày của tôi thôi. And the president said, everybody has a job to do. Thì bác chủ tịch nói rằng là ai cũng có công việc thường ngày phải làm. Very few of us put our heart into the job. Nhưng mà rất ít người đặt cả tâm trí và trái tim của mình vào công việc đó.
Me and my guest today felt heart of your job. Và thực sự là hôm nay là tôi đã cảm thấy cái sự nhiệt huyết, cái sự tận tâm của chị trong cái công việc này. This conversation lasted for 3 minutes. Không là một cái cuộc trò chuyện chỉ có 3 phút thôi. He ended up creating such a high sense of purpose and impact that Nancy, for next 1 year, was not even walking on the road, on the floor. She was like flowing in the air. Chỉ vì một cuộc trò chuyện đấy thôi mà cô Nancy trong cái năm tới tiếp theo làm việc cho Canon, cô ấy không chỉ là như kiểu đi lại làm việc trong doanh nghiệp mà cô lúc nào cũng như kiểu hơi bay bay ấy, và rất là cảm thấy vui vẻ, cảm thấy hào hứng. This is called the leadership power. Và đây chính là sức mạnh của người lãnh đạo, và mình thật sự trân trọng và cái công sức mà người ta bỏ ra. It is this power that inspires people. Và đấy chính là cái điều mới là cái thứ truyền cảm hứng cho nhân viên của mình. It is this power that creates impact on people. Và đấy chính là cái điều mà truyền cảm hứng